Xin chào các bạn, hôm nay mình làm bánh bao trĩ lá gai, một cách làm mới góp vào cái nghệ thuật nấu nướng thêm phần phong phú. Hình thức thì mình có thể bọc mè hoặc là dùng bột dừa rang. Còn nhân á, thì mình có thể xài nhân đậu xanh hoặc là nhân các loại hạt. Bây giờ mình sẽ bắt đầu vô công thức. Lá gai lần này mình làm sẽ là lá gai khô và mình đã tự xay ra để làm bột. Công thức mà cách làm lá gai khô thì mình đã có trên cái kênh của mình. Mình sẽ làm ra là 45 cái, trong đó 40g là vỏ, 25g là phần nhân. Trước tiên là mình làm là từ nếp, nhưng mà công thức của mình sẽ là làm từ bột nếp. Mình sẽ xài là 500g bột nếp, 100g bột tinh bột khoai. Mình sẽ cho vô là 180g đường, 50g bột lá gai, 30g bột sữa, 3/4 gam muối, 3/4 muỗng cà phê muối. Bạn sẽ xài là 600g nước. Nước này là nước ấm. Mình thì chưa xài bởi vì mình đang xài bột ướt, nó đã có sẵn cái phần nước trong đó rồi. Thì các bạn có thể là dùng tay, dùng máy, bất cứ phương tiện nào bạn có sẵn để mình nhồi các loại bột này quyện lại với nhau. Bây giờ là thời điểm để các bạn cho nước ấm vô là 500g bột nếp, 100g tinh bột, thì mình xài là 600g nước ấm, tức là 1:1 đó. Mình xài cái máy tay này để mình đánh nó. Các bạn có thể xài cái food processor hay là cái mixer, bất cứ cái loại máy nào bạn có. Không thì các bạn nhồi tay thì nó lâu hơn. Sở dĩ mình dùng cái máy đánh tay này để cho nó cắt thêm cái phần mà lá gai của mình ra cho nó mịn thêm. Chứ còn không thì các bạn có thể nhồi tay không cũng được. Mình nhồi lại lần nữa cho nó mịn cái bột. Bạn cần nhồi nhiều thì cái bột nó có nhiều cái không khí nó lẫn vô thì nó ngon hơn. Mình sẽ xài là 3 muỗng canh dầu dừa. Dầu dừa bắt lên bếp là mình bỏ lửa trung bình và mình bỏ bột vô. Mình nhồi bột trên bếp luôn để cho cái bột đến khi nào nó trong. Bạn nếu mà cái phương pháp này bạn thấy nó khó khăn với bạn thì các bạn có thể là các bạn bỏ vô microwave từng phần nhỏ rồi cái trộn, cái bỏ vô trong thời gian ngắn cứ trộn. Còn không nữa thì các bạn để cái cục bột đó bỏ lên sửng hấp. Có nhiều cái cách làm, tại vì cái cách làm mà làm bột chính trên chảo này mình chưa có công thức và mình thấy cũng chưa có ai làm cái lá gai cái kiểu này, thì mình chế thêm một cái kiểu. Thì ai thích thì làm y chang, còn không thích thì mình sẽ chọn cái phương pháp nào phù hợp với dụng cụ của mình sẵn có. Mình cứ trộn, bạn dùng tốt nhất là 2 cái vá dẹp, không phải bằng kim loại, tại vì bạn phải dùng cái chảo là cái chảo chống dính để cho nó khỏi dính. Thì các bạn không có xài những cái muỗng vá bằng kim loại của mình mình xài một lần nó bị trầy. Mình xài cái máy nó không có đồ bọc là nó bị trầy cái chảo liền. Thành ra các bạn xài vá nhựa hoặc vá gỗ, vá dẹp để mình lật tới lật lui. Lật này rất là lâu, nhưng mà nếu mà các bạn thích nấu nướng thì các bạn thấy trong khi làm là mình cũng thư thái tinh thần thì mới làm những cái việc này được. Cứ lật hoài thôi. Lửa trung bình, cũng tùy theo cái khả năng mà các bạn lật nhanh hay chậm. Nếu mà bạn lửa cao mà bạn lật không kịp thì nó sẽ bị xém cháy. Rồi bây giờ thì mình cho vô 1 muỗng cà phê vani. Vani của mình là cái loại bột. Các bạn có thể, nếu mà các bạn thích thì các bạn có thể là xay gừng ra. Lúc mà mình xay bột mình đánh bột xay bột thì các bạn xay gừng ra luôn.
Còn không á, thì các bạn thích mùi gừng á, thì các bạn xay gừng riêng rồi các bạn vắt nước vô thôi. Còn mình hôm nay mình không có xay gừng mà mình xài bột, sữa bột, cái mùi sữa, với lại mình cho vani vô nữa. Công thức thì mình sẽ để ở cái phần mô tả, và đây là mình cũng để từng phần riêng biệt rồi. Đúc kết thì mình để ở phần mô tả, và có thể mình để phần cuối video luôn. Sau khi mà bạn thấy bột chín rồi á, thì mình đậy nắp lại để cho nó nguội. Nó nguội sơ sơ, nó còn hơi nóng cái tay mình có thể là mình rời vô được á, thì các bạn đem ra nhồi. Nhồi đến cái mức mà cái sức các bạn tới đâu thì nhồi tới đó. Nhìn thì không có được đẹp. Nếu mà các bạn nào có óc tưởng tượng, bạn nhìn thấy cũng hơi ghê ha. Nhưng mà nếu mà các bạn muốn cái màu đậm hơn á, thì các bạn bỏ vô microwave, mình đậy plastic lại thì cái màu nó đậm hơn. Cái microwave nó làm cái bánh này, cái màu của lá gai nó ra màu đen luôn á. Còn nếu mình hấp kiểu này á, thì nó chỉ có màu ô liu như vậy thôi. Mình cứ nhồi đến cái mức nào đó, mình bỏ những cái khúc nhồi, tại cái chiếu hoài nhồi á thì mình không có chiếu hết, chứ mình nhồi rất là lâu, nhồi kéo ra. Cuối cùng á thì các bạn cứ túm lại, mỗi cái vậy á là cỡ 40g, không có bằng chính xác là 40, có thể 39 hoặc 41 gì cũng được. Bạn túm đều đều như vậy, mình làm ra là được 45 cái á. Các bạn con mình nói như lúc đầu là mình sẽ làm 2 loại nhân, các bạn có thể chọn một loại nhân cũng được. Cái này là theo cái công thức làm cái bánh bao chỉ, nhưng mà kết hợp với lại lá gai mình làm. Công thức làm nhân thì mình để ở cuối video. Bây giờ thì mình vô mình bọc nhân, chỉ bọc lại lá như vậy. Các bạn nếu mà các bạn không có xài dầu dừa thì các bạn có thể xài dầu ăn cũng được. Chỉ có vậy thôi. Bắt buộc là phải mang găng tay cho nó đỡ dính á. Mấy cái tấm lót silicone này nó cũng giúp rất là nhiều, chứ bạn để lên thớt gỗ hay là cái gì là nó dính lắm. Cứ vậy làm cho đến hết thôi. Rồi còn chút cũng làm hết luôn. Cái này tức là mình đã nấu chín rồi, mọi thứ là sẵn sàng để ăn á. Thì các bạn nếu mà các bạn kỹ á, thì mình có thể bỏ vô microwave một lần cuối nữa, để lỡ trong cái việc mình trong thời gian mình làm, mình đụng cái gì dơ giấy á, hoặc là các bạn không mang găng tay rồi tay dơ rồi lỡ dính á, thì các bạn có thể bỏ microwave cho nó chết vi trùng. Bây giờ thì mình xài cỡ là 1 muỗng canh mè rang. Mè này mua họ bán sẵn là rang rồi. Còn nếu mà chưa rang á, thì các bạn về rang. Thì mình rắc lên ở trên để cho nó thêm cái phần mà thơm của mè, rồi cũng đỡ bớt cái phần dính á. Nếu mà các bạn muốn nhiều á, các bạn có thể bọc như bánh cam luôn, vòng hết mè xung quanh luôn. Còn không á, thì các bạn có thể bọc một cái đỉnh ở phía trên thôi, nó không có dính, các bạn thấy không? Bây giờ là nó không có dính. Bánh này tại vì mình nhồi bột kiểu này á, là nó đã nhồi nhiều á, vừa nhồi bột sống rồi đến bột chín rồi đi ra bột nguội, nhồi tùm lum nhiều lần á, thành ra nó đỡ cái dính đi. Đó, mình cắt cho các bạn xem. Thấy không? Cái bánh mochi mà bạn có thể cầm không dính tay như vậy, cho nên làm cũng hơi là vất vả đấy. Bạn muốn màu đen á, thì mình nhắc lại lần nữa, thì có bỏ vô microwave cỡ 1 phút là nó, không phải 1 phút, cỡ 30 giây thôi. Rồi bây giờ cái cách thứ hai của mình chia sẻ thêm, nếu các bạn muốn thì mình sẽ mua cái bịch coconut flour này, là bột dừa khô họ bán. Nhưng mà mình á, thì mình nghĩ bột dừa thì mình về mình bỏ vô liền, nhưng mà trên cái bao á, họ warning mình là không có được ăn sống,
Tất cả các loại bột nó có thể nhiễm những cái loại vi khuẩn nào đó, thành ra họ bắt mình phải là rang lại. Thì mình rang ở nhiệt độ thấp thôi, bạn có thể rang 200 độ F, tức là cỡ ở 90 độ C đó, hoặc là bạn có thể 125 độ C, 250 độ F gì cũng được. Thì mình rang cho nó có con vi trùng nào, con vi khuẩn nào nó chết bớt đi. Rồi cách thứ hai là mình làm nhân. Nhân này là nhân đậu đi, mình có cái loại hạt điều ha, đậu phụng ha, mè hả, dừa hả, dừa nay họ ngào đường sẵn rồi, rồi đường nữa. Mỗi thứ bạn cho 3 lần vô là 1 muỗng canh, rồi mình trộn cái mình làm vô vậy thôi. Nếu mà các bạn không muốn ăn nhân đậu xanh thì đây là cái cách của bạn làm cho nhanh á. Mọi thứ đậu phụng họ cũng rang sẵn, hạt điều họ cũng rang sẵn, mè họ cũng rang sẵn, đường họ cũng ấy, dừa đó là chỉ bỏ vô mình đây, bỏ vô cái bông ni lông á, mình đập thì nát ra cũng được, hay là bỏ vô máy xay để mất công rửa cái máy một chút. Rồi vậy đó ra cái này thì mình bọc nó bằng bột dừa. Khi bọc cái bột dừa thì nó hơi dính cái tay á, mình làm bằng tay không nhìn nó cũng ghê, cho nên mình chiếu có chút xíu thôi, chứ thực sự là mình làm tay không á. Mình lấy cái muỗng một muỗng canh đó, mình ịn vô cho nó có cái lỗ sẵn, mình để vô cho nó dễ thôi, chứ cũng không có bắt buộc bạn phải làm y như vậy. Đây cái này là mình làm tay không, nhưng mà sợ bị quở thành ra mình chỉ chiếu một khúc này thôi. Tại mình làm có mấy cái nên để lấy công thức thôi, chứ còn nhưng mà mình cũng phải rang một mớ bột. Bịch bột này không biết mà 5-6 đồng gì đó. Đó, nó cũng có thơm mùi dừa, nó cũng góp phần vô, nhưng mà nếu mình rang kỹ quá, mình sợ nó khô quá, nó làm khô cổ mình đó. Đó, dòm lại 45 cái bánh, không biết có đủ không. 4 này 2, 4, 6 là 24, là 48. Còn nữa, nhưng mà mình làm đây là mình để ra cho các bạn thấy chừng đó, chứ nhiều quá để mình làm được sau. Rồi cái này là mình nói thêm thôi. Nếu mà các bạn nào mà muốn làm từ nếp á, thì mình đem 500 gam nếp đó, mình đem mình vo sạch, rồi mình đem mình ngâm qua đêm, rồi mình đem mình xay xong rồi mình bỏ nó vô cái bịch, mình treo lên cho đến khi nó ráo nước. Thì 500 gam nếp á, sau khi ráo nước rồi mình cân lại, cũng tùy nha, các bạn có tùy nơi cái độ ẩm của bạn như thế nào. Của mình á, thì mình làm mùa đông mình cân lại là 880 gram. Tức là mình biết trong 880 gram trừ đi 500 gram thì mình sẽ có 300 gram nước ở trong đó. Thì mình để 600 gram nước thì 380 gram nước mình sẽ bỏ thêm chỉ có 220 gram nước thôi. Bây giờ qua phần đậu xanh thì các bạn ở trên màn hình đó, mình để cái công thức 200 gram đậu xanh mình cũng ngâm qua đêm 4 đến 6 tiếng đồng hồ gì đó. Rồi các bạn bỏ cái nồi Instant Pot này, chọn pin, cái chữ pin, rồi cái high pressure 2 phút, rồi mình để tự nhiên nó xả veo ra. Cái là mình đánh sơ sơ cho nó. Cái này cũng không cần nhuyễn lắm. Nếu các bạn muốn cái nhân của nó mà cắt ra nó y chang là các bạn bỏ bột vô, còn đó mình để rời thì cũng ok. Mình sẽ cho vô 150 đường vàng, 1 muỗng canh sữa bột, rồi nửa muỗng cà phê vani bột. Mình cho vô 1 muỗng canh dầu ăn. Sữa này mình mua về, mình mua lon đó mà mình làm có ít á, thành ra mình tìm cách mình tiêu thụ nó cho hết. Cái này mình cũng bỏ sữa vô mình làm luôn, chứ các bạn không muốn bỏ sữa, các bạn bỏ thứ gì tùy các bạn, không bắt buộc phải có sữa trong cái này. Cái này mình chà cho nó mềm xong để nguội, cái là bạn vò viên ra, không dính tay nữa là bạn vò viên rồi làm nhân rồi bỏ vô trong đó, rất là đơn giản. Rồi công thức của mình làm hôm nay thì chưa có vậy, mình gửi đến các bạn. Nếu mà các bạn làm, chúc các bạn làm thành công.
Hẹn gặp lại, chào tạm biệt, bye bye.